thứ hai của cái u tế bào gan lành tính là adenom. Thì adenom so với cái HCF thì cái tỷ lệ của nó ít gặp hơn rất là nhiều. Vậy nếu mà các anh chị mà đã phân tích được cái nặng được cái nặng của angiogram của nang hay là của HCF thì là các anh chị đã làm được một phần lớn các cái tổn thương hay gặp ở gan rồi. Il y a un lien qui a été prouvé avec les contraceptifs oraux et puis les adénomes hépatiques qui font mal, parce qu'ils sont symptomatiques dans 20% des cas. Như vậy là có một cái mối liên quan trực tiếp giữa là cái tỷ lệ là mắc adeno với lại là việc sử dụng thuốc tránh thai đường uống, và cái tỷ lệ mắc thì cũng chênh lệch rất là rõ ở nữ giới. Alors, bon, les adénomes hépatiques, c'est des travaux qui ont été faits, il y a beaucoup de travaux qui ont été faits par les équipes françaises, et en particulier là d'où je viens, de Bordeaux. Donc là, c'était le premier vrai papier sur la classification des adénomes. Donc ça, c'était mon ancienne équipe dans laquelle je venais. Thì đây là có một cái bài báo cái ekip ở cái nhóm nghiên cứu của Bordeaux là nơi cái ông trước đây là ông đã làm việc. Thì là cái bài báo này nó nói về cái việc là phân loại cái nhóm và giữ nhóm của cái adenom. Donc ça c'est le premier travaux, donc le premier travail qui a été publié, c'était en 2008 je crois, et maintenant on a fait une révision, donc en 2018, et donc là ça c'est l'équipe dans laquelle je fais partie. Cái bài báo được mở thì đó là cái nghiên cứu đầu tiên, cái nghiên cứu ban đầu mà để mà phân loại cái adenom là năm 2008. Ở đây bây giờ là cái bài báo mới nhất là cũng là của cái ekip đó vào năm 2018. Donc, je vais pas parler de tous les sous-types parce que c'est très long, c'est très complexe. Je vais vous parler de deux sous-types qui sont les plus importants. Ça représente à peu près 90% des adénomes. C'est les adénomes inflammatoires et les adénomes HNF1 alpha. Đối với adenom thì có nhiều cái phân loại, cái phân nhóm dưới nhóm nó phức tạp, và ở đây là ông sẽ không trình bày đi qua hết. Ông nói tập trung vào hai cái nhóm quan trọng nhất và gặp nhiều nhất là ở đây là adenom viêm với lại là adenom nhóm HDF1 alpha. Alors les adénomes inflammatoires, c'est les adénomes qui sont méchants. C'est des adénomes qui peuvent se rompre, faire des ruptures hémorragiques et aussi éventuellement dégénérer en carcinome hépatocellulaire. Về bên nhóm mình nói sang cái nhóm đầu tiên đó là adenom có thể viêm, thì cái nhóm này là cái nhóm nguy hiểm, có nguy cơ cao, tức là cái nguy cơ của nó thứ nhất là có thể vỡ, gây xuất huyết, ồ ạt. Nguy cơ thứ hai là chuyển dạng ác tính. Donc c'est souvent chez les femmes qui sont un petit peu en surpoids et généralement ça donne des douleurs abdominales et même des syndromes inflammatoires. Donc c'est très bruyant sur le plan clinique et biologique. Cái adenom thể viêm này thì thường hay gặp xuất hiện trên những phụ nữ mà béo phì, thể trạng thừa cân, và về mặt lâm sàng nó có dấu hiệu chứ không phải là lâm sàng phát hiện trên cơ. Bệnh nhân thường vào viện vì đau bụng hoặc là có hội chứng viêm ở trên lâm sàng. Alors voilà un aspect typique d'adénome inflammatoire. Donc vous avez le hip-hop, donc vous n'avez pas de chute en fait de signal entre le in et le out. Par contre, ce que vous avez sur le T2, ça c'est un T2 non fatsaté, et vous avez une lésion qui est en hypersignal, et puis il y a une couronne périphérique en hypersignal un peu plus important. Et quand on injecte le pot de contraste, on a une prise de contraste massive et une persistance du rehaussement au temps tardif, portal. Ở đây mình sẽ thấy đây là chỉ số T1 in, T1 out, cái tổn thương nó nằm ở đây, hơi khó nhìn nhưng mà giữa T1 in và out thì nó không có sự sụt giảm tín hiệu. Đây là nặng T2 không rõ mở, cái tổn thương của nó là tăng tín hiệu không đồng nhất, giảm mô đặc, và đặc biệt là nó có cái tăng tín hiệu giảm riêng ở ngoài bia ở đây.
sang một cái kia. Đây là T2 số 1. Đây là thi động mạch và tĩnh mạch. Thi động mạch chúng thấy cái tổn thương nó ngậm gần như là toàn bộ một cái khối mạnh đông nhất và nó vẫn còn tăng mạnh ở trên cái thi tĩnh mạch. Est-ce que vous voyez une différence entre ça et une HNF? Vậy mọi người thấy cái đặc điểm thế nào của cái adenom viêm này với lại là HRF có giống nhau hay không? C'est quoi les différences entre cette lésion et une HNF dont on a parlé tout à l'heure? Điểm khác nhau mình thấy phân biệt, mình thấy được là gì giữa HRF và cái adenom này. Như lúc nãy mình đã học là cái MH là sẽ vờ không đều, giảm hình thủy, trong khi cái tổn thương adenom trên cái ví dụ này là vờ khá đều. Em xin hết. La première chose, je pense que la limite, c'est le contour est assez régulier. Au contraire, le HNF est assez lobulé. Bien. Ông nói rất là tốt. Đúng là khác nhau, thứ nhất là giữa cái bơ. Donc il n'y a pas du tout de contour lobulé, c'est une très très bonne réponse. Il y a deux autres critères qui vont contre l'hyperplasie oculaire. Còn hai đặc điểm nữa mà nó làm cho mình không nghĩ đến đây là HRF. Người Việt Nam hiểu. Ở tổn thương này là chúng ta không nhìn thấy được hình ảnh sẹo xơ ở trung tâm. Tuy là một số trường hợp thì không có sẹo, nhưng mà ở trường hợp này thì mình không thấy cái sẹo mà ngấm thuốc. Ở thì động mạch thì sẹo xơ nó không ngấm thuốc, còn ở thì bụng thì sẹo xơ ngấm thuốc gần trung tâm. Pas de cicatrice centrale. Malgré qu'on voit partout dans tous les cas de HNF. Ouais, c'est une bonne réponse aussi, mais effectivement, 60% des HNF n'ont pas de cicatrice centrale. Đúng là không có sẹo, nhưng mà mọi người cũng nhớ là HRF đến 60% nó không có sẹo rồi. Em thấy thêm có cái đó. Thứ hai á, là thường là FNH là nó sẽ đông vì tín hiệu với nhu mô gan, còn bên này em thấy nó tăng lên với hai nó không đông nhất. Và mặc dù cái thi động mạch đó là nó ngậm mạnh, nhưng mà FNH là thường nó đông nhất, còn bên này là nó không đông nhất. Và ở cái thi tĩnh mạch đó là FNH là thường là nó đông tỉ trọng với nhu mô gan xung quanh, còn bên này thì em thấy nó vẫn còn ngậm. Il y a d'autres idées sur la séquence T2. Normalement, HNF doit être iso-signal avec le poids. Ici, c'est hyper hétérogène. Oui, c'est ça, c'est tout à fait ça. Tức là hoàn toàn chính xác, cái nhất là tăng trên T2, nó cái HRF thì nó phải đông tín hiệu với như mô gan trên T2. Mọi người nhớ đơn giản là HRF và gan không gan mà, cho nên gan thì nó phải giống gan. Trên một nó cũng gần đông, T2 nó cũng gần đông, cho nên nó tăng lên rõ hơn nhé. Puis encore, ça c'est autant artériel, normalement HNF indique que ça prend des contrastes intenses et plutôt homogènes. Ici c'est hétérogène, et puis ça garde le produit de contraste, c'est pas pas homogène au total. C'est exactement ça. Donc, donc là, vous avez tous les critères en fait pour dire que ce n'est pas une HNF. Ce n'est pas une HNF parce que c'est une lésion qui est en très franc signal T2 tissulaire, pas liquidien, tissulaire, qui se rehausse de manière très importante
Ok, mais il n'y a pas de contour lobulé, et en plus, il y a une persistance du rehaussement au temps tardif. Donc la HNF, elle prend un contraste au temps intériel, elle a des contours lobulés, et par contre, au temps mortel, normalement, on ne doit plus l'avoir. Như vậy thì mình vừa đi qua hết tất cả các cái tiêu cực mà anh chị đã nói lên được để mà mình phân biệt một cái HDF và một cái adenom. Thứ nhất là đường bờ của HDF thì thường là dạng thùy, dạng mũi rất là rõ, chứ không có đều tạo thành một cái phổi như vậy. Cái thứ hai nữa là tín hiệu của tổn thương mà trên T2 mình luôn nhớ là nó rất là quan trọng. Mình phân biệt là T2 tăng tín hiệu dạng dịch, tăng tín hiệu dạng mô hay là đồng tín hiệu thì HDF nó thường nó phải đồng tín hiệu, còn trong cái adenom thì đây là nó tăng tín hiệu dạng dịch. Cái thứ ba nữa là tính chất ngậm thuốc. Thì ngậm thuốc của HDF và adenom nó có thể ngậm mạnh như vậy thì động mạch, nhưng mà khi tĩnh mạch HDF nó phải trở nên đông nhất về pneumogram. Ở đây thì đối với adenom này nó sẽ vẫn còn duy trì, nó vẫn còn ngậm mạnh hơn so với pneumogram. Donc les adénomes inflammatoires, en fait, ils sont caractérisés par la présence d'une distension sinusoïdale, c'est-à-dire un important contingent vasculaire. Et donc, quand il y a une distension vasculaire, eh bien, il y a un hypersignal T2, c'est souvent hypervasculaire, et il y a un rehaussement persistant sur les phases tardives. Ça, c'est caractéristique de l'adénome inflammatoire. Cái đặc điểm mà về mô bệnh học của cái adenom thân thể viêm này thì nó sẽ có một về nhiều cái giao thành phân về mạch máu, tức là bên trong cái xoang mạch nó rất là nhiều cái xoang mạch và nó giảm cái xoang mạch này, cho nên khi cái cấu trúc là giảm xoang mạch này, cho nên là nó vẫn giữ cái thuộc của con tư nó vẫn giữ như vậy, nên nó không có cái tình trạng là đông nhất về pneumogram ở thi tĩnh mạch giống như là HDF. Là, vous avez un autre exemple d'adénome inflammatoire. Donc, vous avez un T2 FATSAT ici. Ensuite, vous avez un T1 à la phase portale. Et puis, là, vous avez les phases pathobiliaires. Et donc, vous voyez cette lésion qui est en franc hypersignal T2. Et sur la phase pathobiliaire, en franc hyposignal sur la phase biliaire, parce qu'il n'y a pas de production de bile. Et donc, il n'y a pas de raison que l'adénome, les adénomes inflammatoires, soient en hyposignal sur la phase biliaire. Thì đây là hình ảnh của một cái trường hợp adenom, là đây là chuyển xuống T2. Và T2 là tăng tín hiệu dạng mô đặc, không phải là dạng dịch, cũng không phải là đông tín hiệu. Đây là khi động mạch, tĩnh mạch thì nó vẫn còn tăng tín hiệu hơn so với cái pneumogram. Và đây là hai cái hình này là khi muộn mà khi ra bài tiết mật sau khi mình tiêm thuốc khử bất tư mà đặt hiệu gan vào thì mình thấy là nó giảm tín hiệu các cái HDF, bởi vì nó có cái quá trình ra bài xuất mật từ các cái tế bào của cái adenom ở đây, cho nên là nó sẽ giảm tín hiệu phá là bài xuất mật này. Contrairement à la HNF qui a une production biliaire que l'on voit bien sur les phases tardives, qui sont souvent soit en iso, soit en hypersignal, soit une couronne en hypersignal. Như vậy thì cái phá bài xuất mật này của cái adenom nó cả hoàn toàn với cái HNF. Vì HNF mà có thành phần tương tự như tế bào gan, cho nên nó sẽ có bài tiết mật, và cho nên là ở cái muộn thì nó sẽ hoặc là đông tín hiệu hoặc là có thành phần nó tăng tín hiệu so với pneumogram. Alors parfois, en fait, l'adénome inflammatoire en fait, présente un aspect un petit peu plus particulier qu'on appelle atoll sign. C'est que en fait, la lésion n'est pas homogène. La lésion au centre, elle est un petit peu hyper, et puis tout en périphérie, il y a une couronne hyper intense. Et le centre est un petit peu plus hyper intense que le parenchyme adjacent, mais ça ressemble quand même. Ça, c'est ce qu'on appelle atoll sign, et c'est très très spécifique de l'adénome inflammatoire. Ở đây có một cái dấu hiệu đặc biệt, tức là gọi là cái atoll sign, tức là những cái hình hàm, tức là mọi người thấy cái bình thường cái tổn thương này, cái HDF này á, là nó có trên cái súng T2, nhưng mọi người nhìn cái dấu hiệu này là trên cái súng T2 thì cái phần trung tâm của tổn thương là nó sẽ hơi tăng nhẹ so với pneumogram,
nhưng mà riêng đặc biệt cái vùng ngoại vi nó sẽ tăng lên rất là mạnh, nó sáng tăng nhiều lên nhiều và tạo thành một cái furon ở ngoại vi ở đây. Đó, một cái hình ảnh rất là đặc biệt, và người ta là nghiên cứu và thấy là nếu mà có cái dấu hiệu mà tăng tín hiệu mà dạng viêm ở ngoại vi này thì nó đặc hiệu cho là adeno vấn đề viêm này là đến 100%. Le risque effectivement des adénomes inflammatoires, c'est, je vous l'ai expliqué tout à l'heure, c'est la rupture hémorragique. Donc là, vous avez un scanner qui est réalisé chez une patiente qui est en surpoids et qui vient pour des douleurs abdominales avec une défense et puis un tableau de choc. Et donc vous voyez sur le scanner, vous voyez cette lésion qui est partiellement dense et puis qui se rehausse de manière périphérique avec une zone qui se rehausse pas très bien ici au centre. Et donc ça c'est assez caractéristique d'une rupture hémorragique intra-adénomateuse. Thì giống như hồi nãy mình nói cái nguy cơ của cái adeno vấn đề viêm này nó có hai cái là thứ nhất là chuyển dạng ác tính và thứ hai nữa là xuất huyết. Ở đây mình thấy các lớp quyết định của một bệnh nhân ở trước tiên thì bên trong cái khối u này nó có những cái thành phần là tăng tỷ trọng tự nhiên ở đây, là phần này tăng tỷ trọng tự nhiên so với cái thành phần còn lại của cái khối u. Thì sau khi tiêm thì cái phần u ở ngoài vi này nó ngậm ruột mạnh, nhưng mà riêng cái phần mà tăng tỷ trọng tự nhiên này thì nó không ngậm. Ở đây là nó đã tăng sẵn rồi cho nên nó vẫn hơi cao hơn nhưng mà nó không ngậm, thì nó phù hợp với một cái đầu tư đó adeno có xuất huyết ở bên trong u. Pour rester simple, un patient qui, en fait, il y a deux cas de figure. Les lésions qui saignent, c'est classiquement chez un patient cirrhotique, c'est le CHC, et chez la femme jeune, c'est l'adénome inflammatoire. Như vậy có hai cái bộ cạnh lâm sàng, một khối u xuất huyết một cách kinh điển thì anh chỉ cần nhớ thứ nhất là trên nền một nhân sơ gan mà có khối u mà xuất huyết thì là khả năng rất là cao đó là một cái HCC xuất huyết trên nền sơ gan. Còn bộ cạnh thứ hai đó là trên một nền là gan lành mà bệnh nhân phụ nữ trẻ thì có một khối u xuất huyết. Cái đầu tiên mình nghĩ đến là một cái adenom. Et parfois même, donc, il y a une rupture dans le péritoine. Et là, c'est le cas, par exemple, avec un hématome sous-capsulaire. En fait, il y a un hématome périphérique, péritumoral, et puis un hématome sous-capsulaire. Ở đây mình có một cái cá khác của bệnh nhân ở đây, một cái gan lành bình thường nhưng mà trên đây nó có một khối u ở đây, và khối u là đang là chảy máu và xuất huyết, và ở đây là xuất huyết vào trong phúc mạc hay là ở dưới báo gan gì. Mình thấy cái báo gan nó bị ngừng và không có sinh dục nữa. Ở đây mình thấy cái báo gan nó bị ngẩn lòng, nó đè vào ở đây. Đây là khối u này nó đã vỡ nhưng mà nó vẫn còn vỡ dưới báo, nó đè đẩy cái mặt tàn của cái mặt hai mặt hoa của gan nó vào đây, chất chứa vỡ vào phúc mạc. Voilà, un troisième cas de rupture hémorragique avec ici une nécrose centrale du saignement correspond à cette zone en hyposignal et hypovasculaire sur les séquences injectées. Ở đây mình có một cái ví dụ khác là một cái adeno mà đã chảy máu xuất huyết ở bên trong, thì cái vùng này nó không còn ngậm ruột, ngoài cái thì nó còn ngậm ruột, và bệnh nhân này sau đó được mổ cắt đi cái hình ảnh dạng của bệnh đó, mình thấy là u ở đây, trung tâm của nó là có cái máu ở đây. Il y a un dernier cas que je voulais vous montrer, c'est un cas de dégénérescence. Donc vous avez ce lobule qui est ici, vous voyez ce lobule qui est hétérogène, avec une périphérie qui est en hypersignal T2, ici une zone qui est à peu près comme le parenchyme autour. Donc là on pourrait penser éventuellement à un Natal sign, mais au centre il y a une zone un peu plus nodulaire qui va prendre le contraste de manière extrêmement importante. Ở đây mình sang một cái ví dụ khác, đây là một bệnh nhân ở gan chỉ xung ra cái hai xỏ mở thì mình thấy cái khối u nó rất rõ đây. Cái khối u này thì tín hiệu của nó là không đông nhất trên cái xung T2. Thứ nhất là ngoài vi của nó là tăng tín hiệu dạng viêm, nên có thể đặt ra chẩn đoán thì có thể là khả năng đây là dấu hiệu Aker sai, đây là một cái adenom thể viêm chẳng hạn.
điểm trắng của cái viên ngoài vi này nó có một cái vùng giảm âm giảm tín hiệu gần gần như tương tự đồng tín hiệu so với dung mô gang ở đây, và tiếp tục phía trong nữa thì lại có một cái ổ khác là nó tăng tín hiệu, và cái ổ tăng tín hiệu này mình thấy là sau khi tiêm thì động mạch thì cái ổ đó là nó ngậm thuộc mạnh hơn nhiều so với cái vùng ngoài vi của cái u này. Donc là, c'était en fait une image de nodule dans le nodule. Et ça, c'est une dégénérescence de CHC sur un adénome inflammatoire. Như vậy thì cái hình ảnh này nó tạo nên một cái hình gọi là cái dấu hiệu là nốt ở trong nốt, là u ở trong u. Thì cái u phía trong này chính là cái sự thoái triển tạo thành một cái nhân ung thư HCC, nên đây là một cái u là adénome có thể viêm ở bên ngoài này. Donc ça, c'était le premier adénome. Et puis le deuxième adénome, alors là, il est beaucoup moins inquiétant, il est tout à fait rassurant. C'est l'adénome HNF1 alpha. Mình vừa đi nói xong cái phần là cái adénome thứ nhất là adénome thể viêm, thì cái nó nguy hiểm, mình nhớ là nguy cơ chảy máu, nguy cơ chuyển dạng ác tính. Bên sang cái nhóm thứ hai là adénome, cái tên của nó là gọi là HNF1 alpha, thì cái loại này thường nó ít nguy hiểm hơn, mình có thể yên tâm hơn. Alors, cet adénome, il est sympa parce qu'il n'y a aucun risque quasiment de dégénérescence et puis il est symptomatique. Đó, thì cái adénome HNF1 alpha thì nó dễ thương hơn là tại vì nó không có nguy cơ chuyển dạng ác tính thường, về mặt lâm sàng nó cũng không có triệu chứng. Alors voilà comment ça se présente. Donc ce qui se passe, c'est que c'est des lésions qui sont une chute homogène et diffuse du signal en out phase, c'est-à-dire que entre le in et le out, vous voyez une chute de signal homogène. Ở đây mình thấy cái hình là thêm một in, thêm một out, thì cái khối u này nó giảm tín hiệu rất là mạnh và đồng nhất ở trên cái xung out. Parfois, elles peuvent être un petit peu hypervasculaires et il y a un retour. Alors, malheureusement, je n'ai pas le signal de base, mais ce qui est assez caractéristique, c'est le fait que ces lésions sont souvent un petit peu hypervasculaires. Et puis, à la phase portale, il y a un retour au signal de base par rapport à la phase sans injection. Hyper T1 portal. Ça, c'est in, out. Tức là ở đây là cái hình T1 sóng mở 6 tim ở tim động mạch, và đây là hình T1 sóng mở 6 tim ở tim tĩnh mạch. Thì nếu tim động mạch thì mình thấy được là nó ngấm tuột mạnh, không đồng nhất ở đây. Và tim tĩnh mạch thì nó giảm tín hiệu trở lại, và người ta nói là có một sự trở lại tín hiệu ban đầu của cái khối u này. Rất tiếc ở đây ông nói là ông quên để hình T1 sóng mở ở trước tim, thì để mọi người có thể hình dung lại là cái tín hiệu này nó sẽ trở về tín hiệu ban đầu. Alors parfois on a des formes multiples. Par exemple là c'était un cas d'adénomatose HNF1 alpha. Vous voyez, donc là c'est in phase et là c'est out phase. Et vous voyez tous ces nodules qui chutent que l'on voit uniquement sur la séquence out phase. Donc ça c'était une adénomatose HNF1 alpha. In phase, out phase, donc ça contient de la graisse, c'est homogène, ça contient de la graisse. Et là c'est une adénomatose parce qu'il y a plus de 10 adénomes. Như vậy thì cái adénome, cái thể mà HNF1 alpha này thì thường nó có chứa mỡ, giống như cái ví dụ vừa rồi, và cái ví dụ ở đây được, tức là ở đây mình thấy cái hình in phase HT, và đây là out phase, ở các cái mặt khác các cái ngang mức mặt phẳng khác nhau. Đây là mình thấy là rất là khó thấy cái hình out in phase, nhưng mà trên out thì mình thấy rõ là nó sụt giảm. Đây không thấy, nhưng mà đây là giảm. Ở đây có, bên này không thấy, nhưng mà nó rất là nhiều tổn thương như vậy. Mà trên một cái gán mà có khoảng 10 nốt như vậy thì người ta gọi là cái bệnh chính là adenomatose, tức là bệnh đá adenome hoặc là một alpha, tức là có từ trên 10 trở lên. Alors, je voulais qu'on termine sur, voilà, faire un récapitulatif sur les lésions hépatocytaires qu'on a vues aujourd'hui. Alors, ce
qui est le plus important, c'est les hyperplasies nodulaires focales, parce que c'est vraiment très fréquent. Les hyperplasies nodulaires focales, elles sont en isosignal T1, isosignal T2, elles sont hypervasculaires avec des contours lobulés, et puis, au temps portal que au temps tardif, il y a une tendance à l'homogénéisation. Et parfois, dans 40% des cas, il y a une cicatrice centrale. Như vậy thì mình tóm tắt lại một chút làm sao để mà phân biệt giữa hai cái loại u tế bào gan lành tính là HNF và adenom. Thì thứ nhất là HNF, mình sẽ thấy là trước tiên trên một cái hai nó sẽ gần đông tình nhiều với những bào gan. Thì động mạch và HNF thì nó sẽ ngậm mạnh, đến khi tĩnh mạch thì buồn thì tổn thương nó sẽ gần đông tình nhiều với những bào gan. Và cái đường mơ của HNF nó sẽ có dạng tùy, dạng mũi, và đặc biệt là trung tâm thì nó sẽ có thể là có cái thành phần xạ sớm và ban đầu nó sẽ giảm tình nhiều, nhưng mà càng về sau càng tăng dần thì cái hạt này nó sẽ là cái xạ sớm nó sẽ ngậm lên. La cicatrice, elle est en hypersignal T2, elle est hypo-artérielle, et puis après elle se rehausse progressivement parce que c'est la fibrose. Thì cái xạ sớm của trong cái HNF thì nó có đặc biệt là tăng tình nhiều lên T2, giảm tình nhiều trên T1 và ngậm thuộc tăng dần do cái thành phần sơ, cho nên là mình sẽ thấy nó ngậm tăng dần cho đến khi mùa. Les adénomes inflammatoires, eux, ils sont donc pas de contour lobulé, ils sont en franc hypersignal T2 tissulaire, ils prennent le contraste de manière très rapide sur les phases artérielles, puis après il y a une persistance du rehaussement sur les phases tardives. Và ngược lại thì adenom thì cái tình nhiều nó sẽ khác, tức là trên T2 thì nó sẽ tăng tình nhiều dạng mô đặc, tức là tăng lên nhiều hơn so với những mô gan. Thì động mạch nó cũng ngậm sớm và mạnh, nhưng mà cái ngậm đó nó vẫn còn giữ cho đến khi tĩnh mạch và khi mùa, tức là nó không thải mà nó vẫn cao hơn thì những mô gan kể tầng. Và cái đường bơ của adenom thì nó cũng sẽ là không có cái đặc điểm là hình thùy, hình mũi như vậy như HNF. Et ensuite les adénomes HNF alpha, ce qui est caractéristique, c'est la chute du signal homogène entre le in phase et l'out phase. C'est une boule de drap qui est complètement homogène et qui chute son signal, et elle ne présente aucun risque de dégénérescence contrairement à l'adénome inflammatoire. Và đặc biệt trong cái nhóm adenom thì nó có hai loại là loại viêm và loại adenom HNF1 alpha. Thì cả cái adenom HNF1 alpha mọi người hình dung nó giống như là một cục mỡ thực sự vậy, tức là trên giữa trên một in và trên một áo, thì trên cái một áo nó sẽ sụt giảm tình nhiều rất là mạnh và giảm một cách đông nhất, giống như là chỉ toàn là mỡ không có gì hết. Và cái nếu mà nó thực sự là HNF1 alpha thì nó không có nguy cơ gì. Là je vous ai mis un exemple. Donc là vous avez ce nodule qui est hypervasculaire, et puis ça c'est le temps artériel, ça c'est le temps portal, et puis après on arrive sur la phase hépatobiliaire. Alors est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut dire éventuellement ce qu'il en pense? On n'a pas de T2. Ở đây mình có một cái ví dụ, một cái tổn thương, đây là khi động mạch sang dần khi tĩnh mạch, và hình cuối cùng ở đây là khi muộn ở cái phá là ba chiếc mật, việc là có tiêm Revumix. Thì mọi người nghĩ như thế nào về cái hình này, hình cuối cùng ở khi muộn này và cái tổn thương này? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut répondre? C'est une femme jeune et il n'y a pas d'antécédent. Bệnh nhân này là một phụ nữ trẻ, không có tiền sử gì đặc biệt. Bây giờ đến 6. Xin phép trả lời cái này, theo em nghĩ là trong cái adenom HNF thì người pha bài tiết dịch mật thì nó vẫn đảm bảo vấn đề bài tiết dịch mật, nhưng mà vẫn còn tăng tình hiệu trên tăng tình hiệu so với là những mô gan xung quanh. Như vậy là Oui, c'est un seul patient. C'est une patiente. Alors ça, c'est le temps artériel.
Ça, c'est le temps entre le temps avec un portal. Ça, c'est le temps portal. Et puis ça, c'est les phases tardives. Et là, ça, c'est la phase hépatobiliaire à 20 minutes. Là qui peut être hyper signal Ouais. sur la phase hépatobiliaire, Oui. ça contient en fait la HLA Oui, et la production de la vitamine. tout à fait. Tout à fait ça. Đúng là bên nhìn chỉ có nhìn cái buồn và cái hình thái của các cái thì mình biết chắc chắn rõ ràng đây là HLA. Khi đến cái phá nó bay tiết mật nó vẫn có bay tiếp cho nên là phải tăng đến nhiều hơn so với những cô gái. Alors là, il y a d'autres critères aussi que vous pouvez dire, à savoir par exemple ici, là, le contour lobulé, ça va bien avec la chaînette, hein, qu'on voit bien ici. Le caractère hypervasculaire avec l'homogénéisation au temps portal, hyper, homogène, et puis à la phase tardive, effectivement, c'est un peu hyper ou iso, mais en tout cas, c'est pas hyposignal sur la phase biliaire, donc c'est tout à fait, c'est une HLF. Tout à fait. Tuy nhiên tổng thể một cách các cái xung phong lại thì thấy cái ca này cũng có định hình rồi, từ đường bờ hình mũi đến thùy cho đến hệ cấu trúc xèo cũng tấm cho đến ngập thuộc mạnh khi động mạch và đông nhất ở khi tĩnh mạch. Đây là các cái thi buộc như là các thi buộc và nó vẫn có tăng tình nhiều phù hợp với hạt này. Maintenant, on va faire le deuxième dossier. Alors, c'est une femme qui vient, qui a 40 ans, qui a des douleurs abdominales. Đây là một phụ nữ 40 tuổi và việc là bị có đau bụng. Là, vous avez la phase artérielle, vous avez la phase portale et vous avez la phase tardive. Đây Phase là hépatobiliaire. đây là mình có thi động mạch, thi tĩnh mạch và đây là các cái phá thi mùa thi bài tiết mật. Est-ce que ça fait penser à une... Est-ce que c'est évocateur d'HLF? Cái hình ảnh như vậy có gợi ý đến ra HRF hay không? Dans ces images, je vois que la lésion sur la phase hépatobiliaire, la lésion hyposignale. Et je pense que c'est l'adénome. Alors, c'est tout à fait ça en fait, hein. C'est donc effectivement hypervasculaire, avec au temps portal, ça reste hyper intense, donc bon, ben, là clairement, c'est pas du tout pensé à une HLF, ce serait homogénéisé, et au temps tardif, effectivement, il y a une chute très importante du signal, c'est un adénome inflammatoire. Như vậy á, thì bên tỉnh đường đơn bên là cái tính chất mật độ thì động mạch ở đây, khi tĩnh mạch ở đây, nếu mà thì nó phải ngậm như vậy thì động mạch nhưng mà đông nhất ở khi tĩnh mạch thì cái này là bên là lòi HRF rồi. Và đồng thời mình nhìn thêm việc phá ba tiết mật nữa thì nó cũng có thành phần nào là tăng tỉnh nhiều hay là giảm tỉnh nhiều hay toàn bộ nó vẫn có sự ba tiết mật, như vậy là nó phù hợp với cái adenoma tiểu viêm. Alors, troisième dossier. Ca tiếp theo. Alors, c'est un dossier difficile. Ça, c'est la phase sans injection. Ça, c'est la phase artérielle. Ça, c'est la phase portale. Et ça, c'est la phase tardive. Đây là cái một sự tiêm, cái một động mạch, tĩnh mạch và tim mạch. Est-ce que c'est une HLF? Mọi người nghĩ đây có phải HRF không? Dạ thưa cô và các bạn, thì em nghĩ đây là một tổn thương của HRF điển hình. Thứ nhất là trong thì động mạch thì tổn thương
huyết hiệu, tức là đây là tế bào gan có bài tiết mật. Hơn nữa là tổn thương này còn có một cái xẹo sờ ở trung tâm, không đóng thuốc thì đập mạch và ngấm xẹo sờ ngấm dần vào tim. Dạ, cho nên là em nghĩ đây là một tổn thương của HNF. Dạ, em xin cảm ơn ạ. Je pense qu'il y a des arguments pour penser à HNF. Tình yêu là phải Et puis assez homogène, isolé au niveau frontal, avec une composante centrale et hyposignal à la phase hépatobiliaire. Donc ça compatible avec HNF, je crois que la compétence non, justement, en fait, l'hyposignal est pas évocateur justement d'HNF. Enfin, les HNF, ils ne sont jamais en hyposignal. Ils sont soit... il y a toujours une production de bile, donc soit elle est homogène en isosignal par rapport au reste du parenchyme, soit on l'a en hypersignal, soit il y a une couronne périphérique en hypersignalien. Et moi, je vois pas de couronne en hypersignal tout autour. Il n'y a pas non plus de production de bile à l'intérieur. La lésion, elle est clairement en hyposignal terrain. C'est très important. Et puis il y avait deux choses aussi c'est un dossier compliqué. Hein. Puis il y a deux choses qui ne vont pas aussi avec la HNF. C'est le caractère hétérogène. Moi, je trouve au contraire, il y a des zones qui ne prennent pas le contraste ici. Au temportal, il y a des zones qui ne se réusssent pas aussi bien que le reste de la lésion. Ça, une HNF, généralement, une HNF, c'est homogène. Il n'y a pas de raison qu'il y ait des zones hétérogènes à l'intérieur. Cái này thì nó khó và nó phức tạp hơn. Thứ nhất là mọi người nhìn vào cái phá chụp ở ti mù và ti bay xuất mật như tại cái phổi tổn thương này là nó giảm tín hiệu hoàn toàn. Và mình đã nói là nếu mà HNF thì nó phải là có cái bài tiết mật, thì dù là ít dù nhiều, dù là trung tâm hay dù là ngoài vi thì nó vẫn phải luôn luôn có cái thành phần là tăng tín hiệu, nhưng mà đây hoàn toàn là không có. Cho nên nhìn cái phá này là mình loại trừ đây ra cái tổn thương HNF thôi. Có hai các cái dấu hiệu phụ khác nữa để mình không nghĩ đến đây là HNF, tại vì HNF thường là cái tổn thương là gan, là trong gan nó phải rất là đông nhất, tức là thì động mạch nó có thể ngậm là mạnh, cái này nó cũng ngậm mạnh nhưng mà rất tuyệt là nó ngậm mạnh nhưng mà không đông nhất. Rồi chỗ ngậm đây, chỗ ngậm này nhiều, chỗ này không ngậm, chỗ này hầu như không giảm nữa, tức là một cái tổn thương không đông nhất. Trong khi HNF thì nó ngậm mạnh nhưng mà nó phải ngậm gần như tương đương nhau ở cái toàn bộ cái phổi, cái cấu trúc. Cái tổn thương này nó rất là không đồng nhất, cho nên họ có thể nghĩ đến đây là tổn thương là HNF. En fait, c'était un carcinome du gros lamellaire. Et ce qui est là ici assez évocateur, c'est le caractère en fort hyposignal T1 sur la face biliaire. Ça c'est tout à fait atypique pour une HNF. Une HNF, c'est jamais comme ça sur la face biliaire, c'est impossible. Như vậy thì cái dạng của bệnh của cái cá này là một cái HCC có thể lạ, mọi người thấy cái thể sơ lạ, cái hình thái của cái u làm cho mình có thể nhầm được đây là một cái HNF với một cái phổi có thành phần sẹo trung tâm, có cái bờ dạng thùy dạng mũi như vậy có thể nhầm. Nhưng mà chỉ cần nhìn vào cái phá mà ba tiết mật thôi thì mình đã có thể loại cái con đến thể nào nhầm là cái HNF được. Nên cái phá này nó rất là quan trọng, mọi người thấy không? Thật ra là Nicola rất thích vậy, tại vì ông đã hỏi đây là HNF hay là adenome. Oui, c'est un dossier difficile, hein, c'est difficile, mais là, il y avait des choses qui doivent faire penser que c'est possiblement pas une HNF. Le caractère non homogène, le caractère en fort hypostignal T1 sur la phase tardive, ça c'est des arguments très forts qui vont contre la HNF. Như vậy thì có cái ví dụ ở cả này thì mọi người thấy có được hai cái dấu hiệu quan trọng để mình có thể là loại đi cái HNF. Cái dấu hiệu thứ nhất là giảm tín hiệu rất là mạnh, hoàn toàn không có cái bài tiết mật và cái phá thì buồn. Cái dấu hiệu thứ hai nữa là cái tổn thương cái tổn thương này nó rất là không đồng nhất. HNF thì nó không thể nào là không đồng nhất, nó lót lộ nó nhiều ổ như vậy. Alors, on va faire les cas. Je pense que
à mon avis, c'est le plus intéressant, c'est de discuter des dossiers. Oui. En fait, je voulais qu'on commence les dossiers parce qu'il va y avoir des dossiers que j'ai vus ce matin, qu'on a vus ce matin et qu'on va revoir. Ông hỏi là mình làm một chục cái cá lâm sang, tại vì có một số cá mới được gửi đến từ sáng nay ấy. Cho nên mình xem qua cái cá một chục. Alors, qui c'est qui veut commencer le premier dossier? Ai muốn bắt đầu trước? Càng bắt đầu sớm là càng dễ trong trực tiếp. Xin nhắc lại tức là thầy nói rất là rõ mà bạn đừng nên nhầm và đừng nên quên đó là cái hát cái nẹp á, là cái khi mà bài xúc mặt á, thì bài viết mặt á là bài viết mặt á, cái buồn mà bài viết mặt á, là không bao giờ là giảm chỉ tiêu hoàn toàn với u, nó có từ mà nó vẫn là tăng chỉ tiêu toàn bộ hoặc là tăng chỉ tiêu ngoài vi, thì như vậy các bạn sẽ không nhầm điều đó. Khi ngày hôm qua là có một bạn nội trú năm thứ nhất là có hỏi, thì tôi có hỏi lại thầy là về cái tiêu chuẩn để mà cái điều kiện để mà đưa vào cái nhóm mà lái ra, thì thầy có nói tức là thứ nhất sơ gan, thứ hai nữa là sơ gan bất kỳ nguyên nhân nào, cái thứ hai nữa là nhiễm siêu type B. Còn C mà nếu không có sơ gan thì không được tính. C là nếu mà không có sơ gan kèm theo C thì không được tính. Alors, le premier dossier, c'est une femme de 30 ans. Femme de 30 ans qui vient pour une entéro-IRM. C'est parce que il y a une suspicion de maladie de Crohn. Thì đây là một cái cá đầu tiên bệnh nhân đến vào viện được chỉ định là nữ 70 tuổi, được theo dõi là chụp enteroIRS, tức là có một cái ruột á, do bệnh nhân là nghi ngờ là bị Crohn. Alors, voilà le T2. Thì đây là tên sử dụng T2. Alors, vous n'avez pas tout le foie parce que c'était pas. Ở đây do bệnh nhân họ đến là vì chụp cộng từ ruột ấy, cho nên thường thì cô mình chỉ cắt áp giá thì ngắn, tầng dưới ngắn thì đến thì không cắt được cái gan. Nguyên nhân T2. Et un PADSAT sans injection. Đây là T1 được tiêm. Mọi người thấy trên sử dụng T2 và T1 là đã thế nào thôi? T1 PADSAT artériel. Đây là T1 6M thì động mạch. T1 PADSAT au temps portal. Đây là T1 động mạch. Dạ. T1 PADSAT
au temps tardif. Dạ. Dạ theo thầy là Et là, c'est un temps très tardif. Đây là thì muộn. dạ ở trên cái hình chữ xung thì muộn thì mình thấy ở hạ phân thì 6 cực trên thận á, thì nó có một cái cấu trúc toàn tín hiệu mà đồng nhất với lại mùa gà ở thì muộn, thì mình nghĩ là cái chẩn đoán là FNH. Rồi cô Hà thì nó thêm là có cuốn nhưng mà em chưa thấy cho nên là em Donc là, vous avez le T2. T2 mọi người thấy dịch về trong vùng và tăng tình yêu đấy. T1 artériel, et le T1 portal, pas tardif, pardon, en coronal. T1 thì động mạch, T1 thì tĩnh mạch. Donc il a dit la lésion sur le segment 6, oui. Qui a ISO en T1, en T2, oui. Qui a ISO sur le temps tardif, oui. Ça veut dire excrétion biliaire, donc FNH. Alors là, c'est pas j'ai pas fait l'expression biliaire, c'est un temps tardif à 5 minutes. C'est 5 minutes. 5 minutes. Parce qu'en fait, ce que c'était en fait un protocole entéro-IRM. Et en fait, ça n'avait pas été vu initialement. C'est 5 minutes. Et c'est un 5 minutes. Ouais. Mais en fait, c'est un ISO. C'est ISO. ISO ouais, avec le branching hépatique. Oui, oui, tout à et fait. qui est rehaussé sur le temps artériel. Cái hay là để là vi chụp cộng từ ruột, cho nên là chắc là không phải tiêm Primovis đâu, tiêm cái thuộc của từ xương đấy. Cho nên mọi người đừng nghĩ là có cái phá là bay xúc mật ở đây. Buồn lắm phục hết, vì nó đông rất nhiều. Donc, effectivement, quand on regarde le T2, je peux bouger le T2, vous voyez le parenchyme hépatique, ici. Et ensuite, vous voyez la lésion. Est-ce qu'il y a une différence de signal entre le signal hépatique et les lésions? Iso-signal, tout à fait ça. Ok. Sur la phase artérielle maintenant, qu'est-ce que vous en pensez? Đây là khi động mạch, đây là gã, đây là khối u. Vậy đó. Qu'est-ce que vous en pensez? Với tính chất ngập thuộc khi động mạch nó sẽ như thế nào? Il y a un pédicule, ouais. Như vậy là nó có một cái cuộn mạch để nuôi, thầy được rất là rõ khi động mạch. Et qu'est-ce que donc est-ce que vous trouvez qu'il est en isosignal par rapport au parenchyme ou? Như vậy nếu mà tính trên cái thi động mạch là mọi người sẽ nói là nó đông tín hiệu hay là nó ngầm thuộc mạnh hơn so với những cô gái mạnh. C'est hypervasculaire, parfait. Et il y a une chose aussi qu'on pouvait voir, c'est cette petite zone là qui est en hyposignal sur la phase artérielle. Les contours sont un peu lobulés hein, ici. Ok. Et maintenant, on va aller sur la phase tardive. Qu'est-ce que vous pensez du signal de la lésion par rapport au parenchyme?
ISO. Et est-ce que vous voyez quelque chose d'autre? Mọi người thấy cái vùng trung tâm là như thế nào? Hồi nãy là thì động mạch cái nợ sai nó không chứa ngậm, nó không giảm. Rồi bây giờ là nó là tăng tình yêu mạnh hơn rồi. Donc, bah, vous avez tout à fait raison. Et une hyperplasie nucléaire focale. Như vậy thì chẳng còn xác định được đây là HNF. Donc, les raisons, c'est parce qu'il est en isosignal sur la séquence T2, qu'il est homogène sur la cicatrice centrale, qu'il est hypervasculaire et qu'il y a une homogénéisation T le temps portal avec un rehaussement de la cicatrice centrale. Donc, vous avez les 5 critères. Như vậy thì tóm tắt lại cái này nó rất là điển hình, mọi người có đầy đủ 5 dấu hiệu. Thứ nhất là đông tín hiệu với viêm gan ở trên T2, và thứ hai nữa là T1 và T2, thứ hai nữa là đường bờ hình hình mũi, thứ ba nữa là tính chất ngậm thuộc là ngậm mạnh là thì động mạch nó ngậm đông nhất, và thì tĩnh mạch thì nó cũng trở nên đông tín hiệu với viêm gan. Thêm một cái nữa là xẹo xơ, thành phần xẹo xơ trung tâm nó rất là điển hình, tức là chưa ngậm vào thì động mạch nhưng mà ngậm vào thì muộn. Alors ce dossier il est marrant parce que en fait cette HNF elle est faite sur un lobe accessoire. Cái này nó hơi điển hình một chút, hơi đặc biệt một chút là cái hạt nó xuất hiện ngay ở cái hạt trong thủy phù, cái người ta gọi là cái thủy phù rít đen. Alors là c'est ce qu'on appelle le lobe hépatique de Riedel. Mọi người học cái bài gan rồi có nói có cái phân giải phẫu các cái phân thủy phù của gan ấy, những cái hạt phía sau nó có một cái vùng nhọn đi xuống ở đây này, thì gọi là thủy phù rít rồi. Alors, le lobe de Riedel, c'est le lobe qui est situé, c'est un lobe accessoire qui est situé à la face inférieure du segment 6